Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng ngày 26 tháng 7, Đảng ủy khu công nghệ cao và các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng đã đến thăm và tặng 10 suất quà cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Hòa Vang, mỗi suất quà trị giá 2 triệu đồng và tặng 2 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 10 triệu đồng. Trong thời gian qua, Đảng ủy khu công nghệ cao và các khu công nghiệp thành phố thường xuyên duy trì hoạt động thăm hỏi tặng quà gia đình chính sách, người có công cách mạng ở huyện Hòa Vang nhân các dịp lễ Tết và đặc biệt là đóng góp tích cực trong chương trình xây dựng nông thôn mới của huyện.